Hello mọi người. Đây là lần đầu tiên mà ở Đà Lạt mà 5 giờ mình dậy. Đây là liên hoa. Đó, đây là liên hoa. Nghe chưa? Sợ vậy. Nhìn xuống thấy mấy mannequin. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Ở đây cũng có nem nướng bà Hùng nữa các bạn. Nem nướng bà Hùng quẹo vô. Chạy lên trên đây. Ôi sao cổng dây điện này nó nằm thấp quá vậy?
Vụ gì vậy ta? Tai nạn giao thông. Ồ, chết người luôn rồi. Ồ ơi, lật xe luôn. Xe luôn. Qua luôn, qua luôn. Qua đây, qua đây. Ghê quá. Mỗi lần mà thấy tai nạn ám ảnh với mình.